thử máy chân không của bên anh Thuận ạ, của công ty Thuận Việt ạ. Mình sửa 3 máy nhé, cả 3 máy này thì em đều đã thay một máy là 2 tủ bơm mới thôi, 2 tủ bơm mới 20 mét khối 380 vuông. Đó thì hiện đây là em sẽ đầy đủ sẵn rồi nên mình test của máy không nhé. Cả 3 máy luôn. Bên này đã làm xong rồi một bên rồi đấy ạ. Cho tiếp tục bên này chạy ạ. Chạy ok rồi này. Thử này. Hút rất là chặt này. Đường hàn ok này. Bên này, quay sang bên này. Đây là máy thứ hai nha. Cái đây là đường hàn nhiệt là mình về mình thay này. Cái này là hơi bị cháy quá. Đó, ok. Hút rất là ok. Rồi bên này mình chạy tiếp không qua bên này ạ. Bên này đường hàn rất đẹp. Ok. Rồi, mình sang bên kia máy một đã xong một thứ hai rồi. Đây ạ. Cả hai buồng đều hoạt động tốt. Đấy, hút rất là chặt. Hút rất là kiệt ạ. Máy đây là máy thứ ba. Lấy thêm cho cháu cái khăn để lau. Đây, ok. Rồi, có lấy của màn. Rồi, ok.